Chào hai bạn. Chào chị Văn, chào anh Tường. Hai bạn có thể giới thiệu về mình. Dạ, em tên là Ngọc Linh, em 25 tuổi, em đến từ An Giang. Em làm công tác ở đâu? Em lấy chồng rồi em cũng về quê. Em có mở một cái tiệm chuyên nail á. Nail ở dưới quê luôn. mở tiệm Làm nail. móng đó Dạ, phải dạ. không? Quê mình gọi làm móng. Rồi. Dạ em tên Ngọc Tài, em ở An Giang luôn, cùng quê với vợ em luôn. Em năm nay 27 tuổi. Tài đang làm công tác ngành nào? Dạ em công tác bên nhà công đám cưới. Vậy hả? Em đánh nhạc cụ gì? Organ. Organ. Dạ. Giờ hai em kể cho chị Vân với anh nghe là chuyện tình của hai em như thế nào? Em thì biết chồng em á là 2 năm về trước, nhưng mà hai đứa biết nhau mà không có ai mà nói chuyện với ai hết trơn á. Tại lúc đó là anh đi chơi với bạn ảnh, em đi chơi với bạn em. Cái xong rồi vô tình 2 năm sau em đi về quê. Cái em gặp lại ảnh trong cái sinh nhật của anh. Quê cô là ở An Giang rồi mà cô còn về quê? Tại vì em vợ ở lúc trên đó Sài ở Gòn. Sài Gòn. Em làm việc ở Đang trên ở Sài Sài Gòn. Gòn. Dạ. Đó. Em cũng được mời cái đám sinh nhật đó. Rồi em vẫn lời đám sinh nhật mà chiều bữa đó em còn có show để đi đàn. Rồi xong thấy vợ em, xong rồi em rủ vợ em đi xem em đàn luôn. Em đi chơi rồi xong ảnh chở em về nhà xong cũng có nhắn tin, cũng có điện thoại, mà lúc đó hai đứa chưa có cái gì hết trơn á, chưa có ngỏ ý gì với nhau hết trơn á. Em về dưới thì được khoảng 10 ngày, cái bắt đầu em mới có suy nghĩ là em đi lên Sài Gòn lại. Thì lúc đó ảnh có nhắn tin cho em, ảnh nói là ảnh muốn quen em cũng chưa có nói gì hết, nhưng mà em nói là em sẽ đi Sài Gòn, thì nếu mà em đi Sài Gòn vậy thì sao quen được. Rồi cái anh nói thì em cứ lên đó làm đi, rồi anh rảnh thời gian nào thì anh lên thăm em giờ đó. Mà anh nói cho em tự tung tự tác ghê lắm. Ở đâu? Ở dưới quê Lại đó? đi xa đúng không? Dạ, Em lên xa. Sài Gòn, còn chồng em vẫn ở dưới An Giang. Dạ. Rồi sao em biết ảnh tự tung tự tác? Sao em biết Tại là... vì ở dưới em có tai mắt hết rồi chị. Trời ơi, tay mắt rồi chị. Không nghĩ là vợ em biết thì cứ đi đám cưới thì gặp cô này dễ thương thì xin số nói chuyện qua lại vậy thôi. Thôi. Lúc đầu á thì ảnh nói chuyện á nghe chững chạc lắm, cái gì cũng nói nghe hay lắm. Mình thì mình nghe cái mình tự nhiên mình cũng tin tưởng. Tại mới Giống như lớn mình dạy vậy đó. Cái đùng ra một cái quen nhóc hết trơn luôn. Quyền nhóc cái tròn luôn. Dạ, nhóc hết trơn luôn. Ghê lắm. Rồi sao? Rồi quen người ta rồi có làm chuyện gì động trời Đó. đó không? Dạ có, nhiều lắm. Bây giờ kể một vài câu chuyện động trời cho anh nghe đi. Ông anh ở dưới quê chơi thân, cháu ruột của cái anh đó mới có 17 tuổi à, dám chở con người ta đi khách sạn. Mà chỉ cái lời đó là chỉ đi gây đồn thôi, chứ thật sự là đi ăn ban đêm. Mà có chở không? Chỉ có chở mà chở đi ăn thôi. Mà ăn trong khách sạn ăn ở đâu? Ăn ở ngoài quán chú gõ. Rồi chở Nhưng khách mà sạn mình làm đâu có gì? biết, mình đâu có biết được là có đi khách sạn hay không đâu. Đó. Nhưng mà biết chắc chắn là người này chở người kia đi, mà đi mà khóa máy luôn, mà tính bơ luôn vậy đó nha. Đi cái em điện xong vừa về tới nhà là có người nhắn tin cho em liền. Ông anh đó ông nhắn tin cho em liền, ông nói là tại về tới nhà rồi kìa. Lúc đó em đang ở trên Sài Gòn mà em đâu có ngủ được đâu anh. Mình tức 1-2 giờ sáng điện về tới nhà, điện cho ảnh, xong cái ảnh nói anh về tới nhà rồi, hỏi ủa sao em điện cho anh không được. Cái anh nói tại má anh hết pin. Mà em bình tĩnh lắm nha, em không nói gì hết trơn á. Vậy thôi anh ngủ đi ha. Anh cũng nói anh mệt quá, anh mới đi đờn về mệt quá, anh ngủ nha. Rồi tắt máy ngủ. Em ở trên đây em tức, em ức nha, em ức mà em để em đâu có ngủ được đâu, em thức sáng một đêm luôn. Rồi bây giờ có câu chuyện nào mà động trời không? Mà Dạ khiến có. cho em quyết định là có mém chơi á. chia tay á. Dạ là cái lần mà gần Tết, gần chuẩn bị đám cưới rồi, là coi ngày hết rồi, là biết ngày hết trơn rồi. Em vô tình em mất cái điện thoại, ảnh mới tự dưới quê ảnh đem cái điện thoại lên cho em xài. Có một cái chương trình like á, mở ra toàn là cuộc điện thoại, toàn là tin nhắn không. Hai người hẹn hò Tết trở về đi khách sạn. Ông nói gì vậy ông ơi? Ông sợ ông quen ai ông cũng hốt tao đi khách sạn không ơi? Ông nội làm như ông có cổ phòng với khách sạn hay sao? Tại em cái tính em nó hơi đào hoa, tại vì xa vợ mà nó hơi đào hoa một tí. Đào hoa mà không phải không có làm hơi gì nữa, hết, là chỉ có quá nhắn tin đào qua hoa lại vậy luôn. thôi. Nhắn tin qua lại vậy thôi chứ không có chuyện gì xảy ra. Tại vì em tin tưởng, em cũng tha thứ 1-2 lần rồi. Trong lòng mình cũng bị tổn thương, cứ nghĩ tới là cứ khóc. Em quyết định em chia tay. Anh điện thoại cho em nói chuyện giống như cái xác mà không có hồn vậy đó. Cái xong rồi cái em mới nghe kinh Phật. Lúc đó là em bắt đầu em nghe kinh Phật. Mỗi lần mà em nghe là em khóc. Tại vì mình tin tưởng á. Em cứ nói đi, em khóc thì em khóc cho chồng em thấy là không có là thực sự là em rất là bế tắc trong cái thời điểm đó, rất là buồn. Em mới đánh đổi, em tha thứ hết cho ảnh, giống như em đánh đổi cái tấm lòng của mình, em dành cho ảnh hết, tha thứ hết, để nếu mà sau này ảnh biết, ảnh thấy cái tình cảm mình đối với ảnh như vậy thì ảnh sẽ thay đổi, thì mình sẽ được hạnh phúc. Còn nếu mà mình không may mắn ảnh như vậy nữa thì coi như là mình
số mình mắc nợ ảnh. Khi mà cưới nhau về rồi có thay đổi cái tính lăng nhăng không? Cũng có. Có. Ngay cái ngày đêm đồng phòng á, cái cô bé mà gọi điện là Tết về sẽ đón á, nhắn tin cho ảnh á, hỏi đám cưới cho anh rồi có hình chưa, rồi ảnh nói là chưa em, rồi con bé nó nói là khi nào mà có hình á anh gửi qua cho em nha. Cái cảm giác của em giống như là con bé nó chấp nhận ảnh có vợ rồi nhưng mà vẫn muốn qua lại với ảnh. Mà em thì đâu có nói gì, vẫn nói anh đã có vợ rồi, đừng nhắn tin cho anh nữa. Người kia nói ok rồi không nhắn tin nữa, từ đó tới bây giờ là vẫn không nhắn tin nữa. Nhưng mà rồi nghe xong rồi còn động phòng được không? Không. Không. Sao động phòng nổi. Tại sao? Xong rồi nói đủ thứ chân này, xong ảnh cũng năn nỉ, anh nói là anh không có gì đâu để anh nhắn tin vậy. Xong rồi cũng năn nỉ vợ, năn nỉ một hồi rồi cũng phăng nhau một cái mới đi ngủ. Trời đất ơi. Trời ơi, không phải, tại vì trước đó làm sao không có hứng ở đâu mà Không là ngay lúc đó rồi. nói chung là tôi cảm ơn em đã cho tôi một cú té mà nó là nó quá tuyệt vời, tại vì em đã dẫn dắt câu chuyện nó đi từ bất ngờ này sang bất ngờ khác. Rồi bây giờ sau khi cưới nhau về, ngoài cái việc là anh ấy lăng nhăng anh ấy còn có những tật xấu gì không? Có. Đã thay đổi rồi, nhờ em nghe kinh Phật á. Giờ về có 2-3 ngày là lộ ra hết luôn. Lộ ra hết luôn. Dạ. Lúc mới cưới chưa có cưới là cái gì anh cũng chín chắn, nói chuyện rất là chín chắn, anh là một người biết lo cho gia đình, anh biết thương mẹ. Nói chung là cái gì mình nghe mình cũng thấy người đàn ông này sau này mình sẽ được người ta đỡ đần nè. Nhưng mà về là không có, nó ngược lại hết trơn. Thí dụ giống như nói với mẹ, nói là rất là thương mẹ nha. Mẹ anh lớn tuổi rồi, bây giờ anh không có để cho mẹ anh giặt đồ của anh mặc hồi đó giờ anh giặt không à. Nhưng mà về hỏi mẹ không có, bắt mẹ giặt không à. Vậy là nói xạo. Dạ. Đúng không? Còn gì nữa không? Còn nhiều lắm. Giống như chất chứa trong lòng á, đúng không bà con? Không? Chất chứa trong lòng bữa nay mới được khui đúng không? Dạ, bữa nay mới được khui. Lúc bình thường rất là thương vợ, cái gì cũng vợ hết trơn á, lo lắng cho vợ. Nhưng mà tới lúc nhậu vô là cọc tính, nói chuyện láo lắm. Ví dụ mới cưới về cái chưa gì hết, ảnh nghe cái đêm khai trương nhàn nhạc thì em thấy là cái lúc đó là ảnh lo làm quá đi, thì mình sợ anh đói xỉn hết rồi, còn có mấy người ngồi lại với hai chồng em em mới lo cho anh ăn, em mới đút cho anh ăn. Cái người ta mệt muốn chết còn bắt người ta ăn ở hết là gì. Đây anh nói em vậy đó, mà cái mặt láo lắm. Con mắt á thì con đậu con bay mà nói chuyện mà liếc về là thấy có một con con kia mất tiêu rồi. Mà nghĩ là mới cưới, mới mua cái vàng đồ là buổi tối bữa đó nhậu, mà hai đứa em với vợ em, mà những người ra chuyện là em lớn tiếng với vợ em, xong rồi lôi ra vợ đồ về nhà mẹ, chạy chở về nhà mẹ đòi ly dị. Hai đứa ly dị đi. Chở em luôn. Vợ em đòi. Em đòi đi về. Em nói mẹ sáng mẹ phải về đây mẹ rước con, mẹ không rước con về là con chết. Cái xong cái anh quay qua anh nói là khỏi đợi mẹ rước, giờ em muốn đi tôi chở em đi. Xong đùng chở lên Sài Gòn hả? Không, chở về nhà mẹ em á, nhà ảnh với nhà em. Trả về nhà mẹ dưới quê đúng không? Dạ. Anh đùng lên, ông nói vậy cái xong anh mở cửa anh la làng lên, anh nói mẹ cha ông bà cái đem qua coi nè, vợ con hả, giờ nó đòi gì bển, con chở nó gì bển, nó chống với con hả, cho nó chống với con nè. Rồi la bà Hải đúng không? Là tự nhiên nó nhảy khơ lên vậy, ảnh là có cái chuyện gì là ảnh cũng nhảy cừng lên vậy chứ. Ông giống như chiếc phèo vậy. Rồi xong xong rồi bữa đó làm sao? Chở về nhà làm sao? Chở em về nhà xong rồi ở nhà ảnh á thì ảnh nói chuyện nó hả lên mặt lắm. Về nhà em á giống tỉnh queo vậy nè, xìu xuống xìu xuống. Ảnh nói là lúc đó là ảnh chở em về xong là ảnh đi về luôn. Mà lúc về rồi xong em đi vô phòng em đóng cửa cái gầm lại là không chịu đi về, ngồi ngoài võng hoài luôn, nói chuyện với mẹ xong rồi đóng cửa lại, leo nhà em có cái bức tường á, leo từ trên leo từ phòng này qua phòng kia nhảy xuống. Trời ơi, năn nỉ lại chứ không năn nỉ bắt vợ sao? Nhưng mà bây giờ là lúc đó đang ở trong phòng mà giờ leo tường vô vậy rồi lúc đó em sao? Thì leo tường vô thì cho vô chứ em giờ em biết vô sao. Vô là làm gì? Vô xong rồi năn nỉ nằm kêu ngủ đi, mà em khóc hoài, em khóc hút hít vậy cũng năn nỉ xong rồi cái
mà lúc đó em bị lên cơn đau tim á, em cứ hớt em thở không được á, mà mình tức nữa. Cái xong cái em sợ quá, la làng mẹ đừng nói mẹ, tại vì mẹ em ngồi bên phòng kia, mẹ em la cái mẹ đừng nói nữa, vợ con lên đau tim mà mẹ đừng kể nữa. Cái bà sợ quá, bà đi qua, mẹ em đi qua bóp dầu ha cho em rồi, cái em khóc, cái anh cũng khóc luôn, anh năn nỉ anh xin lỗi vợ anh xin lỗi nha, khóc quá chứ khóc luôn. Xong rồi em mới thấy vậy cái em mới cũng xìu. Cái xuống tim, cái xuống tim. Dạ. Rồi còn sao Rồi nữa? sao? Xìu rồi ngủ tới sáng. Vậy thôi đó chứ Ngủ không chứ có nghe ngủ gì cái gì hết. không? Không, xỉn là không có than nổi. Không xỉn là chắc cũng không tha đâu á. Không xỉn là không tha đâu đúng Tha không? đâu. Rồi. Đến tài đó em. Vợ em thì được cái tánh là gan trai á, ví dụ như ngồi trong bàn nhậu mà 2-3 người, trong đó nó ghét 2 người thì nó cứ ra mặt nạt nộ gì đó bỏ đi, không nhậu với người đó nữa. Công việc em thì công việc giao lưu, thì là em muốn thì vợ em sau này thì sẽ sửa được cái tánh mà đánh đá tí xíu đó. Ví dụ như không ghét người ta thì vẫn ngồi đó với người ta với chồng con, với chồng dạ với chồng. Rồi sao nữa, Rồi sao còn nữa? tật xấu gì nữa? Cô ấy có tật xấu không? Kể đi. Cũng có gì Có kể đi. mà lên đây gung quá em quên mất tiêu. Em có muốn chia sẻ những gì về trong lòng của mình, có muốn chia sẻ điều gì đó để cho vợ mình hiểu mình không? Thì sống chung thì cũng được gần 10 tháng rồi, thì bây giờ em mới hiểu ra là vợ rất là thương em rất là nhiều, chu toàn hết. Thì em muốn sau này hai chồng cũng nắm tay nhau suốt cuộc đời này để nuôi gia đình mình. Những chuyện đã qua có muốn nói gì với vợ mình không? Anh yêu vợ. Cậu muốn khóc rồi kìa. Yêu thì ta ôm một cái rồi ta hung một cái đi. Thì đừng có phan thôi, hiểu không? Đứng lên, nói gì phải ngồi vậy? Ôm vợ cái đi. Thật sự nó rất là đẹp luôn quý vị đúng không? Quá đẹp. Dễ thương quá Không, trời nói quá đất. với tối cũng phải về phan cái gì. Trong đã. Trời ơi, suốt ngày cái đồ phan hoài. Hai chồng này chắc họ phan quá. Ta chưa có con mà. Phan cái con chứ. Ủa có muốn có con không? Dạ có. Để đó, chuyện đó để anh lo. Dễ thương quá trời luôn. Vậy là bây giờ chồng chỉ muốn vợ là thay đổi cái gì, tức Tính là tình. bớt gọi là bớt thật đi chút xíu á, có nghĩa là Nhưng giấu mà- cảm xúc chút xíu. Dạ. Không có ưa người đó nhưng mà kệ thôi, người đó là chồng bạn của chồng mình thôi, kệ Dạ. mình nén lại chút xíu. Dạ. Rồi là muốn là nắm tay nhau thật chặt, là siết tay nhau thật lâu đó thì cuối cùng Cuối cùng thôi. rồi về còn vợ làm sao? Còn em muốn anh ấy thay đổi điều gì? Bình thường thì rất là thương vợ, không có cái gì hết trơn á, rất là lo lắng cho vợ, cái gì cũng là vợ hết. Nhưng mà có cái là nhậu vô á, điên lắm. Ai mà khích ảnh á, giống như cái ông anh nó không hay nói chơi, mà vừa nói chơi mà vừa nói thiệt, em không có thích. Anh nói nếu mà vợ tao mà nói câu đó là tao đánh gãy răng. Không ai tán vợ mà nói như thế, cái xong ảnh bị kích động á, dễ kích động á. Thì đó, thì chị nói em nghe, bây giờ em cứ thử đi nha. Dạ. Chẳng hạn chồng mình á, trong coi như 24 tiếng đồng hồ thì trong đó chỉ khoảng 2 tiếng đến 3 tiếng á, là chồng mình ở bên cạnh mình thôi. Dạ. Còn lại á, 7 tiếng hoặc là 8 tiếng kia là ở với bạn bè. Dạ. Đúng không nè? Thì á, khi nào mà em được lòng của bạn chồng em á, Dạ. thì mọi cái á, nó sẽ hóa giải được hết. Dạ. Em phải hiểu là đó, cái chuyện mà chẳng hạn như là cái tánh em thẳng á, em bộc trực á, chứ em không thích người này là em tỏ thái độ là em không thích liền. Dạ. Ví dụ vậy. Dạ. Thì chắc chắn là người kia họ sẽ không thể nào đồng cảm được cái chuyện đó của em. Dạ. Và họ sẽ, sau khi mà em đi rồi, em bỏ đi rồi, thì tất cả những điều đó chồng em nghe hết. Dạ. Hiểu không? Dạ. Con vợ mày á, tao thấy vậy mày mà không dạy nó mai mốt đó, tao nói thiệt, mày nó leo đầu mày nó ngồi thế này nọ kia, nghe hoài Dạ. nghe hoài, lắng lại thành cái tiềm thức đó. Chị nói em. Dạ. Thì bây giờ em phải dùng cái cách của em xóa hết mấy cái tiềm thức cũ đi. Dạ. Đúng không? Dạ. Bằng cách gì? Bằng cách là nhỏ to tâm sự với chồng, bằng cách đó là lấy được cái tình cảm của bạn chồng. Dạ. Có nghĩa là em thương chồng là em phải thương bạn của chồng, mặc dù mình khó chịu thiệt nhưng mình phải tạo được cái mối quan hệ đó. Dạ. Thì em thấy mọi thứ nó khác liền. Dạ. Hả Cưng? Dạ. Thôi nhân đây thì cũng chúc hai em nha, lúc nào cũng thấu hiểu nhau hết Dạ. và hạnh phúc. Dạ. Và đặc biệt là trong năm sau có em bé. Dạ. Nha. Ok. Rồi cảm ơn em. Hai đứa. Sao bình thường nó ít nói mà sao hôm nay này làm bất ngờ quá vậy? Được, tặng Yên nè. Trời ơi, nguyên cả lớp học nay em nhìn mình là trở thành người nổi tiếng trong lớp luôn.